vì sắc sắc tức thì không đời chỉ mong việc chắc là ắt mình không vì sắc đắc ý viễn vọng không hơn thua lòng tham không lấy không thấy không nghe thôi ta không biết thả lòng nhẹ bình an trên con sông chảy không thầy mát ơn khôn xiết wow nghe tiếng chuông tâm kinh gieo chuyện thân vào trong nhân sinh sống để làm công tư phân minh khi người làm quan phải cho dân tình đâu đó vẫn còn đó là chân tình khi mà giông gió khó để kiếm được chân chính thù không còn trong tâm mình người có nhẫn nhường nhịn thì mới đúng là thông minh